sông Rạch đã tạo nên một nét riêng cho mảnh đất miền Tây, để những ai khi một lần ghé thăm rồi lúc ra về càng thêm lưu luyến. Miền Tây quê tôi không lung linh những đèn hoa như phố thị hay những nhà cao tầng ngất ngưỡng giữa không trung, mà miền Tây chỉ giản đơn là những cánh đồng hay bến nước. Vườn cây cái xanh rờn luôn trĩu quả hoằng sai, lũy tre xanh uốn khúc chốn làng quê, hàng dừa lả lướt đông đưa trước gió. Chỉ vậy thôi cũng đủ làm cho con tim tan chảy khi hòa mình cùng sắc thái của thiên nhiên. Và bao lớp người miền Tây từ đó được nuôi dưỡng để lớn, rồi cùng nhau duy trì cái chất và sự hồn nhiên làm nét duyên cho cả vùng sông nước. Về miền Tây vào tiết tháng 2 là lúc cây lục bình đã dệt nên những cánh hoa màu tím, dung dị và mộc mạc, đậm chất đồng quê. Lục bình, một loài cỏ dại trôi nổi trên sông, khi gặp bến bờ vui liền gắn bó cuộc đời mình vào nơi ấy. Thế là bến bờ kia sẽ là nơi chúng sinh sôi nảy nở, tạo thành một thảm lục bình xanh biếc, đầy sức sống mạnh lành. Qua lục bình tựa thiếu nữ thơ ngây, mang trong lòng một tình yêu thủy chung son sắc. Chỉ thoáng nhìn thôi đã thấy lòng xao xuyến và luyến lưu khi cất bước rời xa. Miền Tây khi vào mùa nước lũ, dọc triền sông là lúc cây liên điển khoác lên chiếc áo vàng tươi. Không kiêu sa diễm lệ như hoa huệ hoa hồng, nhưng vẻ đẹp ấy cũng đủ hút hồn người khi nhìn thấy. Lung linh bóng nước rạng ngời, bóng liên điển tỏa sáng một góc trời quê sông nước. Và nơi đây cũng miền Tây yêu dấu, bông súng miệt đồng cũng góp sắc khoe hương. Giữa bưng biền bông súng thật hồn nhiên, mộc mạc hiền hòa như cô gái quê thùy mị. Bông súng đồng quê bao đời nay vẫn vậy, dẫu thân cắm trong bùn nhưng thanh khiết tinh khôi. Hoa ung dung quanh năm làm đẹp cho đời, làm thanh thản bao tâm hồn của người dân xứ sở. Sông nước miền Tây còn lắm bao mùa hoa rạng rỡ, từ những vườn cây sinh trái ngọt cho đời. Đất miền Tây là nơi cho ta một cuộc sống tuyệt vời, bởi quanh ta là thiên nhiên trù phú, nên tình người cũng thấy nồng say. Ai đến rồi đi nơi miền Tây thương nhớ, sẽ lưu luyến đất này từ những nét duyên quê. Và miền Tây ơi, xin giữ lấy nét duyên này, một nét duyên rất riêng của miền Cửu Long sông nước.